Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một trong những cái bánh mà mình cực kỳ chật vật thì mới làm được, cơ mà thật là quá xứng đáng khi mà làm được. Đó là bánh chiffon vị trà xanh. Tất nhiên chiếc bánh này như mọi chiếc bánh khác thì không cần sử dụng đến lò nướng và mình phải thử nghiệm mấy lần lận thì nó mới ra được như thế này đó. Thế nên hãy cùng coi video với tôi nha. Bên cạnh đó thì tôi còn có một ví dụ về thất bại nữa, thế nên cái video này có thể rất là có ích với mọi người đó. Hãy cùng coi đến tận cùng nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tách trứng trước nha. Cho cái bánh của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cần 3 lòng đỏ và 4 lòng trắng trứng. Trứng của ngày hôm nay mình sử dụng là trứng size L của Nhật. Mỗi quả nặng từ tầm khoảng 60 đến 65 gram, thế nên nó khá là to đấy, ngang với cả trứng công nghiệp ở Việt Nam đấy. Nếu như mọi người dùng trứng gà ta thì hãy tăng cái số lượng quả trứng lên một quả nhé. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ cho đường vô lòng đỏ trứng và sau đó thì đánh bông cho đến khi nó chuyển sang màu vàng nhạt. Ở bước tiếp theo thì chúng ta sẽ lần lượt cho dầu ăn, sữa tươi và tinh chất vani vô. Nhờ vào cái lượng chất lỏng rất là lớn như thế này, thế nên khi mà chúng ta ăn bánh chiffon thì thường thấy là cái bánh nó có kết cấu rất là mềm, ẩm, bởi vì có được một lượng chất lỏng rất là cao á. Khuấy đều hỗn hợp cho đến khi các chất lỏng hoàn toàn hòa quyện với nhau. Ở bước tiếp theo chúng ta sẽ lần lượt xay bột mì, bột matcha và bột nở vô. Bình thường thì mọi người hay hỏi mình là có thể thay bột mì số 8 bằng bột mì số 11 là cái bột mì đa dụng được không? Cơ mà rất tiếc là trong công thức này thì không thể thay thế được nha. Tuy nhiên mọi người hoàn toàn có thể tự làm bột mì số 8 mà. Chỉ cần bỏ khoảng 20 đến 30 gram bột mì ra, sau đó thay bằng 30 gram bột ngô với liều lượng tương tự thì nó sẽ tự ra bột mì số 8 thôi. Khuấy đều hỗn hợp cho đến khi không thấy được một cái cọng lặng cặn bột nào nữa. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ đánh bông lòng trắng trứng, và đây là một bước cực kỳ quan trọng luôn đấy, sẽ quyết định luôn cái sự thành công hay thất bại của cái bánh. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cho 1/2 teaspoon cream of tartar. Đây là một chất ổn định giúp cho cái lòng trắng trứng của chúng ta nó vững hơn đấy. Sau 30 giây đánh bông thì bây giờ các bọt khí bắt đầu xuất hiện. Ở những giây phút đầu tiên thì mọi người nên để công suất của cái máy là thấp nhất nha, vì lúc này thì chúng ta đang kiểu xây dựng lên cái hệ thống bọt khí. Nếu máy đánh quá nhanh thì chúng ta sẽ có những cái bọt khí rất là to và không hề vững vàng một chút nào. Ở bước này thì mọi người có thể bắt đầu cho đường vô được, và nhớ chia đường ra làm khoảng 3 lần nha, thì nó có thể hòa tan được hết á. Sau khi mà cho đường vô thì lúc này những cái phân tử đường nó đang hòa quyện với cả cái bọt trắng trứng, thế nên nó sẽ làm cho cái hỗn hợp trắng trứng của chúng ta nhìn nó bóng và mượt hơn rất là nhiều. Mình đã có một video dài hơn 10 phút lận giải thích chỉ về cái lòng trắng trứng này thôi, thế nên nếu mọi người muốn thì có thể xem lại ở đấy nha. Sau 5 phút đánh liên tục thì bây giờ các vân bắt đầu xuất hiện và lòng trắng trứng của chúng ta bây giờ bắt đầu nặng tay hơn một chút rồi, thì mọi người nhớ cẩn thận nha, vì bây giờ là gần đạt đến cái trạng thái ưng ý rồi đó. Và bây giờ chúng ta sẽ dừng lại ở bước này, đó là khi mà chúng ta đạt được cái lòng trắng trứng nó hơi mềm mềm như thế này. Cơ mà khi mà chúng ta nghiêng tô thì nó không dịch chuyển quá nhiều. Khi mà trộn lòng trắng trứng với hỗn hợp lòng đỏ thì trước tiên hãy lấy 1/3 cái phần lòng trắng trứng trước nha. Sau đó thì cứ trộn đều thôi. Cái bước này thì sẽ giúp cho cái hỗn hợp lòng đỏ lúc đầu ấy nó nhẹ đi. Và khi mà chúng ta cho nốt những cái phần lòng trắng trứng còn lại và có thể phâu nó thì cái hỗn hợp lòng đỏ lúc đầu nó không còn nặng quá nữa. Và chúng ta thì không cần lo lắng là các bọt khí của lòng trắng trứng sẽ bị xẹp đi nữa. Hỗn hợp sau khi trộn thì nó sẽ khá là như thế này. Bước tiếp theo chúng ta sẽ đổ hỗn hợp vào khuôn. Khi mà đổ thì nhớ là chỉ đổ ở một điểm thôi nha. Cái bước này thì sẽ giúp cho những cái bọt khí còn sót lại nó sẽ được vỡ ra một phần đó. Sau đó thì chúng ta sẽ lấy một cái đũa và xoay quanh một vòng. Bước này thì để loại bỏ những cái bọt khí to mà có thể nhìn được ấy. Và nhớ là khi mà chúng ta làm chiffon thì tuyệt đối không bao giờ được chồng dính cái khuôn nha. Cái bột này nó cần dính với cái khuôn để mà nó có thể leo lên được cái thành. Chúng ta sẽ hấp bánh trong vòng 60 phút ở lửa thấp. Bếp nhà mình có 5 nấc và mình sẽ hấp ở nấc thứ 2. Mình thấy về cơ bản thì cái bánh chiffon hấp này nó có kết cấu khá giống với cái chiffon nướng. Tuy nhiên có một điểm mà mình chưa khắc phục được, đó chính là độ cao của chiếc bánh này. Khi mà mình thấy mọi người làm chiffon nướng ấy thì cái lò bánh nó sẽ nở tới đây luôn, và sau đó thì nó sẽ giữ luôn cái hình dạng đấy. Còn khi mà mình làm chiffon hấp như thế này thì nó luôn luôn bị xẹp nhá, kiểu nó nở tung tóe như thế này rồi, cơ mà chỉ mở cái lò ra khoảng 5 phút thôi là nó sẽ xẹp dần dần đi. Sau khi mà bánh hấp xong thì chúng ta sẽ để cho bánh nguội trước nha, trước khi mà chúng ta lấy bánh ra khỏi khuôn. Đó, bánh của mình bị xẹp tầm khoảng 1 đến 2 cm đấy, mà mình không biết làm thế nào bây giờ.
Khi mà chúng ta để cho bánh nguội thì hãy úp cái khuôn như thế này nhá, thì các hơi khí nó sẽ được thoát dần ra ấy. Và đây là bánh của mình sau khi mà đã nguội hoàn toàn. Có thể thấy là mặt bánh rất là khô, mà khi mà mình ấn ngón tay vào thì nó có thể đàn hồi lại một chút, thì như thế tức là bánh đã đạt nha. Nhìn cứ như quảng cáo đệm kim đan ngày trước ấy nhỉ, thích quá. Ấn ấn, ấn ấn. Và để mà bánh đẹp hơn thì chúng ta hãy cắt bỏ cái phần đít nha, là cái phần mà tiếp xúc với cả cái nắp nồi lúc nãy ấy. Phần này cũng bị nhũn rất nhiều bởi vì nó tiếp xúc với cả hơi nước mà, thế nên cắt bỏ thì cũng không có gì hối tiếc đâu. Mình thấy bánh ngon nhất là khi mà ăn không, hoặc là cho thêm một chút kem tươi lên là được. Đừng có phủ kín bánh với cả kem nha, phí lắm. Như hôm nay thì mình trang trí với cả hoa tươi ấy, nhìn nó kiểu xinh khủng khiếp luôn ấy. Cái cành hoa kia thì mình mua ở siêu thị 60.000 lận, còn mấy cái bông hoa nhỏ nhỏ nhìn như hoa cúc thì mình ngắt ở ngay bên đường ấy. Kiểu 12 giờ trưa ra siêu thị mua, xong rồi trên đường đi về qua bờ sông, ui thấy đẹp thế. Rồi nhìn ngó quanh, không có ai, ngắt và chạy vội. Bánh thì ngon nhất là khi mà chúng ta cho thêm một ít kem tươi chảy chảy, và sau đó thì rắc thêm một ít bột matcha lên, là kiểu nó hoàn hảo luôn ấy. Bánh thì mềm, ẩm, tan trong miệng, sau đó thì có thêm một chút man mát tươi tươi của kem tươi nữa. Một sự tuyệt vời trong mùa hè. Và bây giờ thì sẽ đến ví dụ thất bại nha. Các bước đầu với lòng đỏ trứng thì vẫn nguyên si như thế, mọi thứ chỉ thay đổi khi mà chúng ta đánh bông lòng trắng trứng quá mức thôi. Đây là ở phút thứ 6, lúc này thì các chóp bọt khí bắt đầu nhọn hơn một chút rồi, mà xài thì vẫn được, vẫn an toàn đó. Sang phút thứ 7, lúc này thì mọi người có thể bắt đầu thấy là cái tay cầm của chúng ta bắt đầu nặng lên, và phần lồng trắng thì bắt đầu cứng hơn rất là nhiều. Ở phút thứ 8 thì lúc này gần như là nó không còn di chuyển gì nữa khi mà chúng ta nghiêng cái tô. Và khi mà chúng ta trộn với cả hỗn hợp lúc đầu thì có thể thấy bây giờ là cái lồng trắng trứng nó như một cái tảng mây nhẹ nhẹ. Thì khi mà chúng ta hòa quyện đi chăng nữa thì nó vẫn không thể nào mà hòa quyện hết được. Và kết quả là khi mà chúng ta phâu ở bước sau thì lúc này cái hỗn hợp lòng trắng trứng nó không thực sự hòa quyện đâu, nó vẫn còn như những cái tảng lòng trắng trứng li ti. Đây là kết quả khi mà chúng ta đánh bông lòng trắng trứng quá mức đó, thế nên là chỉ đánh đến mức vừa vừa, cái mức mà mình bảo thôi nha. Khi mà đổ vào khuôn thì cái hỗn hợp này có vẻ đặc hơn và nhìn có vẻ bông hơn. Cơ mà tác hại của việc đánh bông lòng trắng trứng quá to là khi đó các bọt khí nó rất là lớn ấy, và nó không phải là những cái bọt khí nhỏ nhỏ vững vững để mà có thể giữ được cái kết cấu bánh nữa, khiến cho cái kết cấu bánh của chúng ta không hề vững một chút nào và sẽ xẹp rất là nhanh luôn. Thực chất thì lúc đầu mình nghĩ là do kiểu lòng trắng trứng nó cứng thì bánh sẽ nở cao hơn, khiến cho cái thành nó không vững. Cơ mà khi mà so sánh lại thì hóa ra cái này còn nở kém hơn cả cái trước cơ. Dị nhỉ? Sau phần lớn thời gian hấp thì lúc này bánh của chúng ta nở vẫn rất là đẹp luôn, nhưng mà chỉ cần bỏ cái nắp nồi ra và ten ten ten, bánh nó tự sụp xong rồi nó tự tách khuôn luôn ấy, mà đây mới chỉ khoảng sau 1 phút sau khi mở nắp nồi thôi ấy. So sánh một chút thì cũng có thể thấy luôn là cái bánh này nhìn nó có vẻ đặc hơn rất là nhiều ấy, và khi mà chúng ta thử ấn nó vô thì nó bẹp luôn, nó xẹp luôn ạ, nó không phồng lại như cũ nữa. Và khi mà cắt thử bánh thì cũng có thể thấy được là bên trong bánh kiểu nó thắt eo này, xong rồi nó đặc này, xong nó còn cong queo ấy, nói chung là nhìn không ngon chút nào đúng không? Và như thế là ví dụ kết thúc ở đây rồi, bây giờ đến câu chương ngôn nha. Hôm nay thì mình sẽ đọc bài thơ Thôi đành ta tự du ta của tác giả Trấn Cư. Eo ơi, nghe tiêu đề thấy hay ấy nhở. Vắng nghe ai hát lời ru, đêm đông giá lạnh, ngày thu úa tàn, chợ đời muôn thuở hợp tan, mình mông gió núi, mây ngàn chơi vơi. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tới tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này thì ấn like, đăng ký cho kênh của mình và có thể thì chia sẻ video này nhé. Chúc mọi người sẽ thành công với món đánh này và hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo. Bye bye.